Mình rất thích ăn pizza. Mỗi ngày mình đều ăn một miếng pizza. Hôm qua mình ăn một miếng pizza. Ngày hôm nọ mình cũng ăn một miếng pizza. Có nhiều loại pizza, nhưng mình thích nhất pizza chay vì mình không thích ăn thịt. Mình thích một pizza có thật nhiều rau. Mình thích hành, nấm, ớt chuông. Pizza cá hồi cũng rất ngon. Tuy nhiên, 3 ngày trước mình đã không ăn pizza. Hôm đó mình rất bận rộn. Buổi trưa không có thời gian ăn pizza. 12 giờ trưa mình vẫn làm việc. Đồng nghiệp của mình cũng làm việc. Bây giờ là buổi trưa, 12 giờ hơn rồi. Mình vẫn chưa ăn trưa. Mình vẫn đang làm việc. Đồng nghiệp của mình cũng vậy. Nhưng mình đói lắm. Tí nữa mình sẽ đi ăn pizza. Đồng nghiệp của mình cũng muốn đi ăn pizza. Mình hỏi một người đồng nghiệp của mình: bạn thích đi ăn pizza ở nhà hàng nào? Cô ấy nói cô ấy thích ăn pizza ở Pizza Hut. Mình chưa ăn pizza ở nhà hàng đó bao giờ. Cô ấy nói muốn cùng mình đi ăn pizza ở đó. Mình hy vọng là pizza ở đó ngon.